Hôm nay tôi sẽ bóc bò tít này mọi người. Cái đơn này là nó uống nao, uống nần, uống đủ, uống nụ luôn. Bò sinh nhật cho anh đồ đi. Cho to bự luôn nha. Cái bếp này thì nó sẽ là bếp unbox đêm khuya nha mọi người. Nên là nó cũng ASMR đó. Sticker ha. Chúng đọc luôn đi. Hay khỏi đọc đi. Trời ơi, lần này lần đầu tiên tôi thấy nè. Áp nô đồ đó. Nè, số kiểu. Trời trời, quá trời luôn ấy. Tôi rất là thích kiểu nấu kẹo này Hàn Quốc ấy. Thực tình. Trời ơi, lành nhỏ dữ chứ bây vậy. Cơn phong. Tôi rất thích cái cơn phong. Một nồi chấm cua này. Trời ơi, anh bé Rosie ở Việt Nam nhỉ? Đây là cạc nhỉ? Xinh. Trời ơi, siêu dày luôn nha trời. Are you ready? Trời ơi. Ê, tôi chưa có cái cạc mà của đợt này luôn á mọi người. Số quay gốc nè nha. Ui. Ê má sọc quá. Cái mọi người lại chín ra. Chuyện nó có hai cái này đi. Hai. Ô tập bê. Tôi rất thích nha. Trời ơi. Trời ơi, cảm ơn bà Ngọc suy nhiều luôn. Em tập quá trời nhiều luôn. Hello anh ơi, trời mưa rồi kìa. Một người âm thầm đứng dưới mưa là ai vậy Đất Loan? Mà người ta chờ ai vậy? Mắt giờ lại đứng dưới mưa. Có cơn mưa nào đôi mình đi qua, anh đến bên em này đôi mình chia xa, muôn lá rơi bên hồ nỗi cô đơn lớn lên. Mùa thu ấy em không còn bên cạnh. Hey boy, look, I'm gonna make this simple for you. You got two choices, yes or yes. 둘 중에 하나만 골라 yes or yes. 하나만 선택했어 yes or yes. 내가 이렇게도 이 기적이었던가, 뭔가 이렇게 갖고 싶던 적 있었나. 놀라 내 뻔뻔한
đều là quyết một thời của tôi luôn. Ôi mọi người, tôi tưởng là tôi đang mơ. Cảm ơn bà đã tặng quà cho tôi nha. Pretty little risky baddie 뭐든 될 대로 되라지 catch me if you can baddie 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 나는 없어 거기 이미 어차피 못 찾을 테니 catch me if you can. Trời ơi, vậy này có siêu thị lắm á. Nói 1.000 đến một cái túi ống sóc luôn. Tôi cho con tôi là con này cảm ơn chị để trang rất vui. Tôi chơi với chị 2-3 lần rồi mong nhận được món quà này chị sẽ vui. Có quà nữa luôn. Chị tôi sẽ unbox cái một chút nha. Yeah. Chẳng còn khả năng